Tâm An mến chào cô chú, anh chị em và các bạn. Cách trồng hoa dại yến thảo từ nhánh, tỷ lệ sống là 100% luôn. Cứ mình cắm nhánh nào là nó sống hết nhánh đó. Ở trong gia đình có vài cái chậu hoa dại yến thảo này, cứ mỗi buổi chiều về nó đung đưa trong gió rất là đẹp. Mình chiết cái nhánh hoa dại yến thảo ra khoảng chừng 30 đến 35 ngày, nó sẽ ra bông rất là nhiều. Nó đẹp y như cái chậu này nè, rất là đơn giản luôn. Cái cây hoa dại yến thảo này đa phần là trồng hạt, nhưng mà khi mình gieo hạt á, thì nó rất là khó lên. Tâm An thích cái hoa giảng thảo này lắm. Mỗi lần trồng đa phần là mình chiết nhánh không thôi. Bây giờ mình sẽ cắt những cái nhánh mà nó sát gốc á, nó đủ già, cái thân nó hóa gỗ rồi, thì khi mình dăm xuống á, nó rất là nhanh lên. Cái nhánh hoa giảng thảo nó dày đặc như vậy nè, mình tỉa ra bớt. Chứ sao nó trống á, thì nó lại phát triển rất là mạnh nữa. Mình tỉa ra khoảng chừng 7-8 nhánh thôi. Nếu anh chị em mình thích trồng nhiều á, thì mình sẽ cắt nhiều ra. Để dẫn đến thành công thì cái thao tác rất là quan trọng nha. Cô chú anh chị mình quan tâm thì đừng có vội tua qua video. Bây giờ mình sẽ cắt bớt ra nè. Như cái nhánh này nó to quá, mình cắt ra làm hai. Rồi tiếp đến mình tỉa hết mấy cái phần ngọn đi. Bông hoa gì đó, mình cắt hết. Mình chừa lại cái phần gốc thôi. Lẫn cả cái phần lá bên dưới này, anh chị mình cũng tỉa ra luôn. Mình để cái phần lá đó thì khi sau mình cắm xuống á, cái nó bị hư, nó làm cho cái bộ rễ không có phát triển. Tỉa hết cái phần lá bên dưới luôn. Tỉa hết cái phần lá bên dưới cho nó sạch sẽ vậy nè. Cái bộ rễ nó phát triển rất là mạnh. Vì cái bước này nó rất là quan trọng để quyết định là dăm cành nó có lên hay không á. Nên Tâm An làm thêm một nhánh nữa. Cô chú anh chị mình xem cái thao tác nha. Mấy cái nụ, mấy cái bông vậy Tâm An cắt hết luôn. Mình chỉ nên chừa lại một ít lá thôi, không có nên chừa quá nhiều. Bước tiếp theo, mấy cái nhánh mà mình cắt tỉa rồi đó, anh chị mình cho nó vô cái tô. Cho hết vô tô luôn. Bây giờ mình sẽ cho nước vô ngâm. Mình làm cái thao tác này để cái nhánh hoa nó không bị mất nước. Tiếp đến là anh chị mình sẽ sử dụng thêm cái phân Atonit, phân kích rễ Atonit. Mình cho vô đây khoảng chừng 3-4 giọt thôi. Ở Việt Nam thì anh chị mình sử dụng là Atonit hoặc là N3M. Còn cô chú anh chị mình ở nước ngoài á, thì mình sử dụng cái loại phân kích rễ nào cũng đều được. Mình cho vô cũng khoảng chừng 3-4 giọt thôi. Cho cái phân kích rễ vô rồi bây giờ mình sẽ ngâm. Mình ngâm cái phần nhánh hoa giảng thảo này khoảng chừng 10 đến 15 phút rồi mình hẳn lấy ra trồng. Đất trồng Tâm An lấy mấy cái đất cũ ở trong mấy cái chậu á, rồi cái mình lấy một ít xơ dừa mình trộn vô. Tỷ lệ xơ dừa và đất á, đất thì 2 phần, xơ dừa thì 1 phần. Rồi cái mình cho một ít phân trùng quế vô hoặc là phân bò, mình trộn đều vô cho ra chậu mình trồng thôi. Cái chậu ở đây Tâm An đang trồng á, là bề ngang của nó 15 cm. Bây giờ mình sẽ trồng vô khoảng chừng 3 đến 4 nhánh. Cái nhánh hoa giảng thảo Tâm An ngâm ở trong nước kích rễ được 15 phút rồi. Bây giờ mình lấy ra mình trồng thôi. Nhớ là mình phải ngâm cho nó đủ thời gian là 15 phút nha. Ít nhất là 15 phút. Trồng cái nhánh hoa giảng thảo vô, cô chú anh chị mình nhớ là ém lại cái phần đất nha. Ém cho nó chặt lại. Nếu mình không ém chặt đất lại á, thì nó dễ bị lông gốc. Mà khi nó lông gốc á, thì cái tỷ lệ thành công của nó sẽ không cao. Như cái chậu này á, thì mình trồng khoảng chừng 3 đến 4 nhánh thôi. Ở đây chắc Tâm An trồng chừng 3 nhánh thôi. Để khi sau nó phát triển cho nó mạnh á. Nếu mình trồng nhiều quá thì nó rậm rạp. Khi sau nó khó phát triển lắm. Cái nước ngâm mà có phân Atonit á, bây giờ mình sẽ tưới hết vô trong cái chậu hoa giảng thảo này.
Cái hoa giảng thảo mình mới trồng mình nhớ là phải tưới nước cho nó đẫm hết cái phần đất ở trong cái chậu. Anh chị mình lấy cái bình nè, mình xịt vô. Tiếp đến là mình lấy 2 cái thanh tre, làm giống như là cái vòm vậy đó. Cái bước này rất quan trọng nha, anh chị mình đừng có vội bỏ qua. Bây giờ sẽ lấy một cái bao xốp trùm nó lại. Mình trùm nó lại như vậy á, để cái nhánh hoa giảng thảo nó sẽ không có bị mất nước. Nhớ trùm kỹ hết nha. Bây giờ ở bên trên thì mình sẽ cắt một lỗ để nó thông thoáng gió. Cái cách này giống như mình tạo cái nhà kính cho hoa giảng thảo vậy đó. Cái nhánh hoa giảng thảo nó sẽ không có bị mất nước. Cái bước nào quan trọng Tâm An sẽ làm thêm một lần nữa để cô chú anh chị mình quan sát cho nó rõ hơn. Thì khi mình trồng cái cách này á, cái tỷ lệ thành công của nó là 100% luôn, không có nhánh nào chết hết. Một hai ngày mà mình thấy đất ở trong chậu nó khô á, thì anh chị mình sẽ tưới ngay cái lỗ này nè. Mình cho một ít nước vô thôi. 2-3 ngày mình tưới một lần cũng được. Khi mình thấy đất ở trong chậu nó khô thì mình lấy ra mình tưới. Với cách này khoảng chừng 5-10 ngày sau thôi là cái chậu hoa giảng thảo nó sẽ phát triển rất là mạnh. Khi mà mình mới dăm cành như vậy á, thì cô chú anh chị mình để nó vào cái bóng râm. Đừng có để những cái nơi mà có nắng trực tiếp rọi vào nha. Nó sẽ tỷ lệ thành công không cao. Để vào cái bóng râm nó phát triển rất là nhanh. Sau 10 ngày thì 2 cái chậu hoa giảng thảo Tâm An trồng nè, lúc này nó đã phát triển rất là mạnh luôn rồi á. Để bây giờ Tâm An mở cái bao ra luôn. Khoảng chừng 10 ngày thì mình có thể mở cái bao ra được rồi đó. Cô chú anh chị mình có thể thấy những cái chồi non nè, nó phúng lên rất là nhiều. Bây giờ cái chậu hoa giảng thảo nó xanh à. Nhìn thích ghê chưa? Nhớ là khi mình thấy nó phát triển rồi á, thì mình hẳn mở cái bao ra nha. Tiếp đến bây giờ mình sẽ xới cái phần đất lên cho nó tơi xốp. Cứ khoảng chừng 10 bữa nửa tháng á, thì mình sẽ xới cái phần đất này lên một lần. Tâm An xới cái phần đất này lên xong rồi mình sẽ bón phân nó để kích thích cái bộ rễ cho nó phát triển mạnh. Vào cái lúc này thì cái bộ rễ nó đã phát triển. Bây giờ anh chị mình bón vô một ít cái phân hữu cơ dạng viên. Mỗi một cái chậu vậy mình cho chừng khoảng 6-7 viên thôi. Cho phân vô rồi cái mình lấy đất mình lấp lại. Nếu mà mình không có cái phân hữu cơ dạng viên này á, thì để Tâm An bón thêm một cái loại phân nữa. Anh chị mình có thể áp dụng nhiều loại phân. Nếu anh chị mình không có cái phân hữu cơ dạng viên thì mình có thể sử dụng cái phân trùng quế. Mỗi một cái chậu như vậy mình bón vô khoảng chừng 2 muỗng canh thôi. Ngay cái thời điểm này thì nó cũng chưa có hấp thụ dinh dưỡng nhiều nên cũng không cần bón nhiều đâu. Mỗi ngày thì anh chị mình chỉ cần tưới nước nó một lần thôi. Vì mình cũng mới tháo cái bao xốp ra cho nên không nên để ngoài nắng trực tiếp rọi vào nha. Cứ để những cái vị trí nào có cái bóng râm á, thì khoảng 2-3 hôm nữa nó thích nghi rồi á thì mình sẽ cho ra ngoài ánh nắng. Với cái cách trồng hoa giảng thảo từ nhánh này á, thì khoảng chừng 30 đến 35 ngày nó sẽ nở hoa thôi. Và video hôm nay Tâm An chia sẻ đến đây cũng tạm kết thúc. Mến chúc tất cả các bạn và gia đình thật nhiều sức khỏe và bình an. Tâm An xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở video kỳ tới.